Chào tất cả các bạn. Lưỡng mật là một loài động vật có vú trong họ chồn thuộc bộ ăn thịt. Đây là loài bản địa ở châu Phi, Tây Nam Á và tiểu lục địa Ấn Độ. Lưỡng mật ong không giống với các loài lưỡng khác, thay vào đó có nhiều sự tương đồng về kết cấu với loài chồn. Hãy cùng mình khám phá những điều thú vị nhất về chúng nhé. Nó chủ yếu ăn thịt và ít nguy cơ bị săn trong tự nhiên vì có lớp da dày và khả năng phòng vệ rất ấn tượng. Nó được phân loại là loài ít được quan tâm bởi sách đỏ do phạm vi phân bố rộng lớn và khả năng thích nghi tốt với môi trường. Về hình dáng, lưỡng mật có thân hình chắc nịch, chân ngắn, mình dài, tai nhỏ, khuôn mặt có màu trắng và đen đặc trưng cùng với bộ lông màu xám. Da của nó chùn xuống khá nhiều giúp nó xoay và xoắn cơ thể một cách dễ dàng. Dao quanh cổ dày tới 6mm tạo ra lợi thế lớn cho lưỡng mật khi giao đấu với kẻ thù. Lưỡng mật có đôi chân ngắn và chắc chắn, mỗi bàn chân có 5 ngón. Bàn chân được trang bị những móng vuốt rất khỏe, chi trước dài hơn chi sau. Ngoài ra chân của chúng được sử dụng để đào hang dưới lòng đất. Nơi ở của chúng luôn được giữ sạch sẽ. Hành vi và sinh thái. Lưỡng mật chủ yếu sinh hoạt đơn độc, nhưng ở châu Phi người ta cũng đã thấy chúng đi săn theo cặp trong mùa sinh sản vào tháng 5. Lưỡng cũng sử dụng các hang cũ của lợn đất, lợn rừng và mối. Nó là một thợ đào lành nghề, có thể đào đường hầm vào mặt đất cứng trong 10 phút. Các hang này thường chỉ có một lối vào, chỉ dài 1 đến 3 mét, với một buồng làm ổ không được lót thêm bằng bất cứ thứ gì. Lưỡng mật ong khét tiếng về sức mạnh, sự hung dữ và độ dẻo dai. Chúng có thể tấn công dã man và không sợ hãi gần như bất kỳ loài nào khác, thậm chí còn đẩy lùi những kẻ săn mồi lớn hơn nhiều như sư tử và linh cẩu. Vết ong đốt, vết lông nhiễm găm và vết cắn của động vật hiếm khi xâm nhập được vào da của chúng, vì lớp da của chúng rất dày. Nếu ngựa, gia súc hoặc trâu rừng xâm nhập vào hang của một con lưỡng mật ong, nó sẽ tấn công chúng. Tuy nhiên, chính vì lý do không sợ trời, không sợ đất mà lưỡng mật đôi khi phải trả giá. Trong vườn quốc gia Kalahari Games Park, một con lưỡng mật ong đã bị giết bởi sư tử. Ở tỉnh Cape, nó là con mồi tiềm năng của bá hoa mai. Trăng đá, cá sấu sông Nin và linh cẩu đốm cũng thỉnh thoảng săn lưỡng mật. Về chế độ ăn, xét trong họ nhà chồn, lưỡng mật có chế độ ăn đơn giản tương tự như chồn sói. Nó kiếm thức ăn bằng cách đào bới bên ngoài phạm vi hang. Lưỡng mật là loài động vật ăn tạp. Lưỡng mật thường đột kích vào các tổ ong để tìm kiếm ấu trùng ong và mật ong. Nó cũng thích ăn côn trùng, ếch, rùa cạn, rùa biển, thằn lằn, động vật gặm nhấm, rắn, chim và trứng. Ngoài ra, những loại quả mọng, rễ, củ và các loại rau cũng là những món khoái khẩu của lưỡng. Khi săn mồi, nó nuốt chửng tất cả các bộ phận của con mồi bao gồm da, lông, lông vũ, thịt và xương, dùng chân trước để giữ thức ăn. Phần lớn con mồi của lưỡng mật là những loài có trọng lượng nặng hơn 1 lạng, chẳng hạn như rắn hổ mang, trăng đá châu Phi non và thỏ nhảy Nam Phi. Ở Kalahari, những con lưỡng mật cũng tấn công cả cừu và dê nhà. Về sinh sản, bạn đã biết gì về thói quen sinh sản của những con lưỡng mật chưa? Thời gian mang thai của nó kéo dài 6 tháng và thường sinh đôi. Trong tự nhiên, tuổi thọ của lưỡng mật chưa được xác định rõ. Tuy nhiên, trong môi trường nuôi nhốt, lưỡng mật có thể sống đến 24 năm. Lưỡng mật thường phát ra âm thanh khàn khàn. Khi giao phối, con đực phát ra âm thanh gầm gừ lớn. Khi đối đầu với chó, lưỡng mật phát ra âm thanh như gấu con. Không rõ có phải là để dụ gấu mẹ tới để bảo vệ cho nó hay không. Về phân bố và sinh cảnh, lưỡng mật có phạm vi hoạt động qua hầu hết các khu vực cận Sahara ở châu Phi, từ Western Cape, Nam Phi đến Nam Maroc và Tây Nam Algeria, và bên ngoài châu Phi qua Ả Rập, Iran và Tây Á đến Turkmenistan và bán đảo Ấn Độ. Những điều thú vị về con lưỡng mật ong. Hàm của một chú lưỡng mật ong sẽ không bị lệch. Cơ hàm của lưỡng mật ong được thiết kế cố định khiến nó không thể bị chật ra ngoài. Điều đó có nghĩa là gì? Về cơ bản, nó có nghĩa là nếu chúng cắn một cái gì đó, chúng sẽ không bao giờ buông ra. Cho dù bạn làm mọi cách như thế nào đi nữa thì cũng không có tác dụng. Để có được sức mạnh cơ hàm đáng kinh ngạc này, chúng ta phải hy sinh khả năng vận động của hàm. Do đó, chúng chỉ có thể di chuyển hàm lên xuống, sang trái và phải. Mỗi con cái có 4 núm vú. Đây là sự thật thú vị về những con lưỡng mật. Con cái có 2 cặp vú với núm vú. Điều này rất hữu ích vì chúng thường sinh đôi, và cả cặp sinh đôi có thể bú cùng một lúc. Hậu môn đảo ngược phun ra chất lỏng bốc mùi.
Những con lửng mật có thể quay hậu môn của chúng từ trong ra ngoài và bắn ra chất lỏng có mùi hôi khiến hầu hết mọi người đều nghẹt thở. Đây là thối thuật, một huyết kế giới hạn chỉ có ở vài loài họ trồn. Loại hành vi này tương tự như trồn hôi. Theo các nhà khoa học giải thích, lửng mật có một túi hậu môn có thể thay đổi hướng và bắn chất hôi. Một số nhà khoa học cho biết đây là biện pháp bảo vệ lửng mật khỏi những kẻ đi săn. Những người khác lại tin rằng chất lỏng này có tác dụng gây mê đối với ong. Chất lỏng này cũng được sử dụng để đánh dấu lãnh thổ và đe dọa các đối thủ. Một trong những sinh vật thông minh nhất châu Phi. Tuy có hình dáng nhỏ nhắn nhưng lửng mật có bộ não khổng lồ. Chúng là một trong những sinh vật thông minh nhất châu Phi, có khả năng đánh lừa những kẻ bắt giữ chúng và thoát khỏi bất kỳ cái bẫy nào do con người tạo ra. Mặc dù không thuộc loài linh trưởng nhưng chúng có khả năng chế tạo và sử dụng các công cụ. Ví dụ, chúng sẽ lăn các cành cây bị ngã vào vị trí thích hợp để chúng có thể leo lên tìm kiếm thức ăn. Nếu gặp chướng ngại vật trên đường di chuyển, chúng sẽ tìm cách để đào bên trên hoặc bên dưới chướng ngại vật để vượt qua. Một con vật phản công khi bị săn đuổi. Người ta quan niệm rằng có 5 loài động vật lớn ở châu Phi thường phản công lại thợ săn. Đó là trâu rừng, voi, tê giác, sư tử và báo hoa mai. Chúng là những con mồi nguy hiểm nhất đối với thợ săn vì chúng cũng săn ngược lại họ. Tuy nhiên thực tế có nhiều hơn 5 loài như vậy, trong đó có lửng mật. Những con lửng mật không bao giờ lùi bước, ngay cả khi đối mặt với sư tử và báo. Chúng sử dụng móng vuốt sắc nhọn để sát thương đối thủ và biết chính xác chỗ hiểm để tấn công. Những kẻ săn mồi đực thường bị lửng mật tấn công vào tinh hoàng, trong khi những kẻ săn mồi cái thường bị tấn công ở mắt và dưới bụng. Một cách tấn công nghe khá là bẩn bựa, nhưng lại hiệu quả đến từ vị trí của khá lửng. Những chú lửng mật ong yêu mật ong. Vâng, nghe có vẻ hơi thừa nhưng mình sẽ giải thích kỹ hơn. Điểm đáng chú ý là lửng mật ăn mật ong. Đó là lý do tại sao chúng cần tìm cách gây mê bầy ong. Chỉ cần tưởng tượng một con lửng mật đột nhập vào nhà của bạn và lấy cắp tất cả mật ong của bạn. Y như trộm đến bắt chó nhà bạn thì bạn sẽ làm gì? Những con ong cũng vậy đấy. Các nhà khoa học cho rằng chúng đã thôi miên hoặc làm tê liệt những con ong bằng một chất gây tê đặc biệt. Ấu trùng ong là thức ăn ưa thích khác của chúng. Đừng nghĩ rằng những loài động vật này ngơ ngẩn khi kiếm thức ăn. Những ấu trùng này là loại thức ăn rất giàu dinh dưỡng đấy nhé. Thời gian săn mồi của chúng rất linh hoạt. Những con lửng mật có thể hoạt động cả ngày lẫn đêm. Chúng chủ yếu hoạt động vào ban ngày trong mùa lạnh và hoạt động vào ban đêm trong những mùa ấm. Tuy nhiên, hầu hết lửng mật sống gần khu định cư của con người sẽ chủ yếu hoạt động về đêm. Chúng có thể đào hang không biết mệt mỏi. Hàng ngày những con lửng mật sử dụng móng vuốt dài để đào hang nghỉ ngơi. Chúng sẽ đào ở bất cứ đâu, dưới đất, trong thân cây hoặc thậm chí trên một ụ mối cũ. Khi cần thiết, chúng có thể tự đào một cái hố ẩn nấp trong vài phút và sử dụng kỹ năng khai quật thiên bẩm để bắt con mồi dưới lòng đất. Lửng mật không siêng năng trong công việc nhà. Vì thế lửng mật thường thuê người giúp việc. Đùa thôi các bạn, vì lửng mật không có tiền để trả cho họ đâu. Nếu một con lửng mật lười biếng tạo ra hang của nó thì nó sẽ kiếm hang của những loài khác. Chúng cảm thấy thoải mái trong hang của lợn đất, cáo, cầy măng gút. Bất kỳ cái hang nào xuất hiện kẽ hở hoặc lỗ hổng cũng sẽ dẫn đường cho lửng mật tìm đến. Chúng thực sự rất giỏi trong việc thích nghi. Lửng mật thường hoạt động vào ban ngày trong mùa đông, nhưng khi chúng cần tránh con người, chúng sẽ hoạt động vào ban đêm. Chúng được cho là kẻ xấu. Lửng mật đã được sách kỷ lục Guinness mệnh danh là sinh vật gan dạ nhất thế giới. Nhưng chúng thậm chí còn hơn cả gan dạ. Lửng mật cực kỳ hiếu chiến. Chúng xâm chiếm lãnh thổ và háo hức đánh nhau ngay cả với nhím. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng bất khả chiến bại. Linh cẩu, sư tử, báo hoa mai và trăng đều là kẻ thù của lửng mật bên cạnh con người. Nhưng việc có ít kẻ thù như vậy chứng tỏ lửng mật chắc chắn không phải dạng vừa, Sơn Tùng MTP. Chúng là những con trồn yêu thích sự cô đơn. Những con lửng mật cùng họ với trồn, và cũng như trồn, lửng mật thích sống đơn độc. Chúng thích không gian riêng nên muốn tránh xa địa bàn của đồng loại hoặc các loài khác. Châm ngôn sống của lửng là nước sông không phạm đến nước giếng. Chúng thường chỉ ở gần nhau để giao phối. Chỉ có lửng mật con là ngoại lệ. Chúng thường gắn bó với lửng mẹ lâu đến mức cơ thể chúng lớn hơn cả lửng mẹ. Video của mình đến đây cũng là hết. Hãy bấm đăng ký kênh nếu như bạn yêu thích khám phá thế giới động vật nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.